làng lụa Vạn Phúc, nay thuộc phường Vạn Phúc, thuộc quận Hà Đông, cách trung tâm Hà Nội khoảng 10 km, là một làng nghề dệt lụa tơ tằm đẹp nổi tiếng có từ ngàn năm trước. Lụa Hà Đông từng được chọn may trang phục cho triều đình. Nằm bên bờ sông Nhuệ, làng lụa Vạn Phúc vẫn còn giữ được ít nhiều nét cổ kính quê ngày xưa, như hình ảnh cây đa cổ thụ, giếng nước, sân đình, buổi chiều vẫn họp chợ dưới gốc đa trước đình. Lụa Hà Đông cũng như các sản phẩm thủ công truyền thống của các làng nghề Hà Nội thường được nhắc đến trong thơ ca xưa. Trong nhiều gia đình, khung dệt cổ vẫn được giữ lại, xen lẫn với các khung dệt cơ khí hiện đại. Để sản xuất ra một sản phẩm lụa tơ tằm truyền thống, các nghệ nhân phải trải qua rất nhiều công đoạn, mất nhiều thời gian cũng như tâm huyết. Sau khi tằm nhả tơ, đóng kén, các nghệ nhân phải chọn những kén già có chất lượng để tiến hành bước đầu tiên kéo kén, hay nói cách khác là kéo các sợi tơ từ kén con tằm đã đóng. Trước đây, công đoạn này được thực hiện bằng tay, tuy nhiên ngày nay đã được máy móc thực hiện. Xong công đoạn kéo kén, các sợi tơ dài sẽ được chuốt thẳng và bước vào công đoạn thứ hai, guồng tơ. Đây là công đoạn phải làm thủ công để tránh bị rối tơ khi cho vào guồng. Sau khi cho vào guồng, đầu sợi tơ được kéo dài ra các lõi nhỏ để tiến hành bước tiếp theo, mắc cửi. Các sợi tơ được bố trí xen kẽ nhau và đều tập trung về chiếc máy mắc cửi. Tại máy mắc cửi luôn có một người túc trực để điều chỉnh và phát hiện ra các lỗi kỹ thuật nếu có. Công đoạn tiếp theo là nối cửi. Đây là giai đoạn trung gian quan trọng nhất, đòi hỏi người nối cửi phải vừa có kinh nghiệm, vừa phải khéo léo và tỉ mỉ. Những sợi tơ được nối với nhau tỉ mẩn, chỉ cần một sai sót nhỏ ở công đoạn này, khi dệt sẽ hỏng cả tấm lụa. Sau khi mắc cửi và nối cửi xong, hệ thống các sợi tơ sẽ đưa vào máy dệt. Tại đây, các nghệ nhân cũng phải túc trực 24/24 để phát hiện ra lỗi hoặc tiếp sợi tơ khi cần. Đôi khi các nghệ nhân vẫn phát hiện ra lỗi khi dệt hoặc khi ống sợi tơ hết thì ngay lập tức phải cho máy dừng để tiếp tơ. Những tấm lụa thô vừa được dệt xong đã hiện rõ hoa văn trên đó. Theo các nghệ nhân, những hoa văn này được đồ họa sẵn trên máy theo mẫu hoặc theo đơn của khách và khi dệt sẽ ra luôn chứ không phải hoa văn thêu như một số mặt hàng nhái lụa Vạn Phúc. Sau khoảng 2 đến 3 ngày dệt, ống lụa dài khoảng 45 đến 50 m sẽ được tháo dỡ và mang đi nhuộm. Để có màu tấm lụa đẹp, công đoạn nhuộm vô cùng quan trọng, nhất là khâu pha chế thuốc nhuộm theo tỷ lệ hợp lý của từng loại màu khác nhau. Lụa nhuộm xong được đem đi giặt, sau đó sẽ được các nghệ nhân thực hiện công đoạn sấy lụa. Trước đây, điều kiện thời tiết thuận lợi, có nhiều không gian thì lụa được nhuộm xong mang ra phơi dưới ánh nắng mặt trời. Lụa sấy xong sẽ lên màu theo đúng như lúc nhuộm. Các cây lụa sau đó sẽ được trưng bày hoặc ra cho các đại lý chuyên về tơ lụa. Để tránh tình trạng hàng nhái, lụa Vạn Phúc thường được in chìm tên thương hiệu Vạn Phúc Seal trên mép. Trải qua nhiều thế hệ, lụa Vạn Phúc vẫn giữ được nét đẹp truyền thống và đang đi đầu trong ngành dệt của nước ta. Lụa Vạn Phúc được đánh giá là đẹp và bền, hoa văn trên lụa rất đa dạng, trang trí đối xứng với nhau, đường nét không rườm rà, phức tạp mà luôn tạo ra cảm giác phóng khoáng, dứt khoát. Cùng với việc lưu giữ và phát triển làng nghề dệt lụa truyền thống, làng lụa Vạn Phúc đang dần đổi mới, trở thành điểm du lịch để bắt nhịp với nhu cầu thị trường về sản phẩm cũng như nhu cầu khám phá, vui chơi, tìm hiểu về làng nghề của du khách.